Thì cũng là nhân cái ngày lành hôm nay thì gia đình nội ngoại hai bên cũng nhất trí đồng lòng là vui vẻ phấn khởi tổ chức hôn lễ thành hôn cho hai em để cho hai em kết duyên nên vợ nên chồng và có một cuộc sống hạnh phúc lứa đôi và nuôi các con con trưởng thành. Thế thì cũng một lần nữa thì cũng xin rất là chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà bên nội ngoại, bên nhà trai cũng như là bên nhà gái cũng như là các vị khách quý đã bớt chút thời gian giữ lễ thành hôn của hai em Hùng và Hiền. Tôi cũng xin đại diện của họ là ấy cũng có mấy lời phát biểu và cũng rất là chân thành một lần nữa cảm ơn các ông, các bà, các cụ. Và sau đây thì gia đình cũng có một bữa tiệc vui nho nhỏ để chúc phúc cho hai em và cũng kính mời các cụ, các ông, các bà, các nhà trai. Vâng, xin cảm ơn. Mọi quê hương
mây vẫn vương, dù hát ngay vẫn nhớ vẫn thương. Sao nhiều em người ơi người ở đến câu mến người ơi.
được sự chung tay vun đắp tác phẩm hạnh phúc của hai bên gia đình cũng như hai quý dòng họ. Rồi ngày hôm nay là ngày đẹp nhất, ngày thiên thời, địa đời nhân hòa. Ngày và hai bên gia đình long trọng tổ chức đại lễ thành hôn cho chú rể Văn Hùng và cô dâu Thúy Hiền. Trước sự chứng kiến của toàn thể các quý vị, anh chị và các bạn trong ngày vui hôm nay, xin được trân trọng kính mời đại diện của hai bên gia đình cùng với cô dâu chú rể sẽ cùng cúi đầu cảm tạ tấm lòng nhiệt tình của toàn thể quý vị chúng ta đã về chúc mừng cho ngày tình yêu, ngày hạnh phúc đăng quang của anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay. Bông một tràng tay thật lớn và ban tổ chức xin được phép tuyên bố chương trình đại lễ thành hôn cho chú rể Văn Hùng, cô dâu Thúy Hiền chính thức được bắt đầu. Và khi quý vị khách quý đến đây xin được cảm nhận quý vị chúng ta cùng hướng về sân khấu chứng kiến những giây phút hạnh phúc ngọt ngào nhất. Chú rể Văn Hùng và cô dâu sẽ cùng trao cho cô dâu một lời chúc tết tình yêu, xin được trân trọng kính mời. Xin được trân trọng kính mời. Xin được trân trọng kính mời những nhà quay phim bước ra, chúng ta sẽ cùng ghi lại những tiết mục đẹp nhất, trang trọng nhất trong ngày vui hôm nay. Rồi, chúng ta nổ cháu tay thật lớn đâu ạ? Thật là nhiều để dành tặng cho anh chị trong ngày vui hôm nay. Và ngày hôm nay đây xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng tiến về phía thác ánh đặc biệt đến tận đáy tình yêu để cùng chứng kiến tay trong tay chút sự kiến của tập thể quý vị chúng ta sẽ cùng thác ánh vâng bằng ngọt của tình yêu của chú rể và cô dâu trong ngày vui hôm nay. Chúc mừng những ngày tháng trong ngày hôm nay và tập bánh thứ ba cũng là tập bánh tình yêu hạnh phúc và ngào đến từ tập thể quý vị chúng ta dành tặng cho cô dâu và chú rể. Và chúng ta cũng thắp chúc cho cô dâu và chú rể trong năm hạnh phúc trọn đời thủy chung.
tuyệt vời. Tiếp theo quý vị chúng ta sẽ cùng vui đến ly bia ly rượu của mình để cầu chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho đôi dâu và chú rể. Và sau món quà hết sức trang trọng tuyệt vời là của người mẹ thân yêu của cô dâu, thì xin được trân trọng chào đón món quà tiếp theo là của chị gái của chú rể. Xin được trân trọng kính mời chị gái của chú rể Hoàng Hùng sẽ chuẩn bị đón những món quà lên trao tặng phẩm. Và sau món quà của chị gái của chú rể, đón nhận món quà của em trai của chú rể, xin được trân trọng kính mời. Xin được thay lời cho chú rể Văn Hùng và cô dâu Thúy Hiền xin được cảm ơn món quà hết sức tuyệt vời của chị gái. Và ngày hôm nay đây có những tình cảm tuyệt vời tiếp theo ạ. Xin được trân trọng chào đón món quà của người em trai. Chú rể nhìn em là chú rể ơi, nhìn đây nào, ok, nhìn đây nha, 2, 3 là người tươi là 2. Ok ạ. Cô ạ, xin được trân trọng chào đón món quà của em trai ạ. Xin được trân trọng chào đón món quà của người em gái của chú rể ạ. Và tất cả các vị nào muốn trao quà cũng như tặng phẩm cho cô dâu chú rể sẽ cùng đăng ký với ban tổ chức trong ngày vui hôm nay. Vâng, xin được cảm ơn món quà của em trai rất tuyệt vời. Xin được chào kính mời món quà khách quan của em gái của chú rể. Sau đây xin được trân trọng kính mời cô dâu chú rể cùng tiến xuống phía những bàn tiệc để cùng đi mời rượu cũng như đi chúc mừng cho ngày vui hạnh phúc, đặc biệt chứng kiến những cuộc đời trong buổi cho ngày hôm nay. Xin được thay lời cho hai bên trên cũng như kính chúc cho toàn thể các quý vị có một bữa tiệc thật vui vẻ. Sang hồng từ những đèn hoa với áo màu xanh ngát hồng ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên cùng dòng sông xanh xanh lên cùng. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái trèo bơi. Em đi trên sông trắng.
sang hồng từ những đèn hoa, với áo màu xanh ngát đường ta cùng em trôi vào đêm. Vang cả dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mãi trèo vơi, bên hành bình tan sông thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, giữ em về trên chiếc thuyền hoa, chân man rơi tình chết đôi môi. Quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về châu bên nhìn nơi thuyền hoa ơi dừng đây ơi ơi. Hò khoan người hò khoan, mắt xa em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta chờ về người, chờ em thương về qua bên dòng sông ơi thuyền hoa. Em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trắng đường, có em về trắng xa. Bye.
xanh ngát vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm năm duyên đầu, mãi bên nhau trao con đầy đà. Tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xa tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao vây trời.
làm huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền em mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc xuân về cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiễn cái tụi mình đến luôn chuyện chị với tôi.